chạy đi. Cần cái này không? Có cần cái túi này không? Đi vào trước con. Đấy, 35D rồi. Ngồi trong số chuyến bay, chúng tôi xin nhắc lại về lý do cân bằng trọng tải và dịch tễ học Covid-19. Quý khách vui lòng ngồi đúng số ghế của mình và không đổi chỗ ngồi trong suốt chuyến bay. Xin cảm ơn sự hợp tác của quý khách. Ladies and gentlemen, to keep the balance of the aircraft, please settle your sizes and do not change your attitude the whole flight. Thank you. Và không sử dụng các thiết bị điện tử cầm tay và tai nghe. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, cabin crew will demonstrate the safety features of the aircraft. Please keep your full attention by putting aside on portable electric devices. Remove your earphone and headset. Thank you. Using the lavatories during this time. Thank you. Cua đầu này bay thẳng.